Bạn có tin rằng những gì chúng ta biết về thế giới này chỉ là bề nổi của tảng băng trôi? Trong suốt lịch sử, hàng ngàn người đã khẳng định họ tận mắt chứng kiến những vật thể bay không xác định UFO. Có người nói đó chỉ là ảo giác, có người cho rằng là công nghệ quân sự bí mật, nhưng cũng có những bằng chứng khiến các nhà khoa học phải lắc đầu bất lực. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi qua top 5 sự kiện UFO được nhân chứng tận mắt ghi lại, những vụ việc chấn động thế giới, khiến câu hỏi chúng ta có thực sự đơn độc trong vũ trụ ngày càng khó có lời giải. Đừng rời mắt, bởi mỗi sự kiện sau đây sẽ khiến bạn càng lúc càng nghi ngờ những gì mình từng tin. Top 5. Sự kiện UFO tại Phoenix, Arizona. Ánh sáng Phoenix, 1997. Ngày 13 tháng 3 năm 1997, bầu trời thành phố Phoenix, bang Arizona, Mỹ đột nhiên rực sáng bởi những dải ánh sáng kỳ lạ. Hàng ngàn nhân chứng, từ dân thường đến phi công, đều nhìn thấy cùng một hiện tượng. Họ miêu tả một chuỗi ánh sáng lớn hình chữ V lơ lửng trên bầu trời, di chuyển chậm rãi, ai em lặng và biến mất một cách bí ẩn. Điều đặc biệt, sự kiện này không chỉ được nhìn thấy bởi một vài người, mà có tới hơn 10 nhân chứng trong cùng một thời điểm. Các đoạn video được ghi lại bằng máy quay gia đình thời đó cho thấy những chấm sáng thẳng hàng không giống bất kỳ loại máy bay nào của con người. Không quân Mỹ sau đó đưa ra lời giải thích rằng đây chỉ là pháo sáng trong một cuộc tập trận quân sự. Nhưng nhiều nhân chứng phản đối. Pháo sáng nào lại bay thẳng hàng, giữ nguyên hình dạng suốt hàng chục phút như vậy? Thậm chí, thống đốc bang Arizona lúc bấy giờ, Fay Symington, ban đầu còn tổ chức họp báo chế nhạo sự việc. Nhưng nhiều năm sau, ông thừa nhận, tôi cũng tận mắt nhìn thấy nó. Nó không giống bất kỳ thứ gì mà con người có thể chế tạo. Đó chắc chắn là UFO. Đến nay, ánh sáng Phoenix vẫn được coi là một trong những vụ việc UFO được nhiều người chứng kiến nhất trong lịch sử, với số lượng nhân chứng khổng lồ và bằng chứng video rõ ràng. Nhưng nếu ánh sáng Phoenix chỉ là khởi đầu, thì sự kiện tiếp theo còn ly kỳ hơn, với nhân chứng là chính quân đội Mỹ. Top 4. Vụ UFO Rendlesham Forest, Roswell của nước Anh, 1980. Tháng 12 năm 1980, tại căn cứ quân sự Rathwood Bridge, Anh Quốc, một sự kiện kỳ lạ đã xảy ra, khiến nhiều người gọi đây là Roswell của nước Anh. Đêm 26/12/1980, hai sĩ quan không quân Mỹ đóng tại căn cứ cho biết họ nhìn thấy một luồng sáng rực rỡ rơi xuống khu rừng Rendlesham gần đó. Nghĩ rằng có thể là một chiếc máy bay gặp nạn, họ lập tức tiến vào rừng để điều tra. Khi đến gần, họ nhìn thấy một vật thể kim loại hình tam giác đang lơ lửng cách mặt đất chưa đến 1 mét. Nó phát sáng nhiều màu với những ký hiệu lạ khắc trên thân. Một trong các binh sĩ, trung sĩ Jim Penniston, thậm chí còn chạm vào vật thể và mô tả rằng khi chạm vào, trong đầu ông xuất hiện một chuỗi ký hiệu như mã nhị phân. Vật thể phát ra ánh sáng mạnh rồi từ từ bay vọt lên không trung, biến mất trong nháy mắt. Những ngày sau đó, nhiều binh sĩ khác tiếp tục báo cáo hiện tượng ánh sáng bí ẩn trong rừng. Chỉ huy Charles Helt đã đích thân dẫn đội tuần tra, ghi âm toàn bộ sự việc. Trong cuốn băng, người ta có thể nghe thấy giọng ông. Ánh sáng đang di chuyển. Nó tách ra. Có 3 vật thể. Chúng đang chiếu tia sáng xuống khu rừng. Bản ghi âm này hiện vẫn còn, trở thành bằng chứng không thể chối cãi rằng một nhóm binh sĩ được đào tạo bài bản đã thực sự chứng kiến UFO. Nhiều năm sau, khi giải mật, các binh sĩ vẫn giữ nguyên lời khai. Họ khẳng định, chúng tôi biết rõ thế nào là pháo sáng, máy bay hay vệ tinh. Thứ đó không thuộc về trái đất. Nếu tại Phoenix, UFO xuất hiện trước hàng ngàn dân thường, thì ở Rendlesham, nhân chứng lại là quân nhân, những người được huấn luyện để quan sát chính xác. Nhưng nếu bạn nghĩ đây đã đủ đáng sợ, thì sự kiện tiếp theo còn khiến cả một thị trấn ở Brazil bị ám ảnh suốt nhiều năm. Top 3. Vụ UFO Virginia, quái vật ngoài hành tinh ở Brazil, 1996. Ngày 20 tháng 1 năm 1996, tại thị trấn Virginia, Brazil, một sự kiện kỳ lạ đã xảy ra, khiến truyền thông gọi đây là Roswell của Nam Mỹ. 3 cô gái trẻ trên đường về nhà bất ngờ nhìn thấy một sinh vật kỳ lạ trong bãi đất trống. Họ miêu tả nó có đôi mắt đỏ rực, đầu to, da nâu bóng, chỉ cao khoảng 1-6 mét và dường như đang bị thương. Khi nhìn thấy họ, sinh vật run rẩy và phát ra âm thanh lạ, giống như tiếng rít. Thông tin lan truyền nhanh chóng. Người dân trong thị trấn kể rằng họ nhìn thấy xe quân sự Brazil xuất hiện ngay trong đêm chở theo thùng kín. Một số nhân chứng khẳng định cảnh sát quân sự đã bắt giữ sinh vật và đưa nó đi đâu không rõ. Vài ngày sau, một binh sĩ tham gia chiến dịch bí mật đó đột ngột qua đời vì nhiễm trùng không rõ nguyên nhân. Người dân tin rằng ông đã tiếp xúc trực tiếp với sinh vật. Báo chí Brazil rầm rộ đưa tin
mô tả việc có tới 2 sinh vật ngoài hành tinh bị bắt giữ và một chiếc UFO rơi xuống ngoại ô thị trấn. Chính phủ Brazil ban đầu phủ nhận, nhưng nhiều sĩ quan cấp thấp sau này đã thừa nhận họ từng tham gia vụ việc. Một chi tiết kỳ lạ khác, các nhân chứng kể rằng quân đội Mỹ cũng xuất hiện tại Brazil ngay sau sự kiện, khiến giả thuyết che giấu thông tin càng thêm thuyết phục. Cho đến nay, Varginha vẫn trở thành địa điểm du lịch UFO nổi tiếng, và người dân nơi đây vẫn tin rằng họ đã tận mắt chứng kiến một cuộc chạm trán có thật với sinh vật ngoài hành tinh. Nhưng đó mới chỉ là Brazil. Sự kiện tiếp theo sẽ khiến bạn rùng mình hơn khi UFO không chỉ xuất hiện mà còn tấn công con người. Top 2. Vụ UFO Colares. Ánh sáng tấn công con người 1977. Năm 1977, tại thị trấn Colares, một vùng ven biển nhỏ bé ở miền Bắc Brazil, hàng trăm người dân bắt đầu báo cáo những hiện tượng kỳ lạ trên bầu trời. Mỗi đêm, họ nhìn thấy những quả cầu ánh sáng phát sáng rực rỡ bay lượn trên không trung. Chúng không chỉ xuất hiện rồi biến mất, mà còn bay rất thấp, bám theo con người và điều đáng sợ nhất, tấn công trực tiếp vào họ. Người dân kể lại, những luồng sáng này bắn ra tia sáng đỏ chiếu thẳng vào cơ thể. Những ai bị chiếu trúng đều để lại vết bỏng, chảy máu và cảm giác kiệt sức như mất máu. Có trường hợp còn tử vong sau khi tiếp xúc. Nỗi hoảng loạn lan rộng đến mức thị trấn gần như bị bỏ hoang vào ban đêm. Chính quyền Brazil buộc phải hành động. Họ mở một cuộc điều tra quân sự tuyệt mật có tên Chiến dịch Prato, Operação Prato. Trong nhiều tháng, quân đội ghi nhận hàng trăm báo cáo, chụp được nhiều bức ảnh và video về các vật thể lạ. Các sĩ quan thừa nhận, những vật thể này không phải là máy bay, trực thăng hay khí cầu. Chúng có khả năng bay lượn phi thường. Điều gây sốc hơn cả, sau khi chiến dịch kết thúc, toàn bộ hồ sơ ban đầu bị niêm phong. Chỉ nhiều năm sau, khi tài liệu được giải mật, người ta mới biết rằng chính quân đội cũng thừa nhận đã chứng kiến UFO ở Colares. Một số nhân chứng sống sót vẫn nhớ như in. Ánh sáng đó hút máu tôi. Tôi cảm thấy lạnh buốt, kiệt sức, như bị rút hết sinh lực. Vụ việc Colares trở thành một trong những bằng chứng mạnh mẽ nhất rằng UFO không chỉ xuất hiện để quan sát, mà còn có thể tác động trực tiếp, thậm chí gây hại đến con người. Và nếu Colares khiến bạn lạnh gáy, thì sự kiện số 1 tiếp theo còn chấn động hơn nhiều, bởi nó đã trở thành biểu tượng UFO nổi tiếng nhất mọi thời đại. Roswell, 1947. Top 1. Vụ UFO Roswell, chiếc đĩa bay huyền thoại, 1947. Ngày 8 tháng 7 năm 1947, báo chí Mỹ đồng loạt đưa tin không quân đã thu giữ một chiếc đĩa bay rơi xuống trang trại gần Roswell, New Mexico. Đây chính là khởi đầu của vụ UFO nổi tiếng nhất lịch sử. Người nông dân William Brazel là người đầu tiên phát hiện những mảnh vỡ lạ nằm rải rác trên cánh đồng. Ông mô tả chúng là những mảnh kim loại mỏng, nhẹ đến mức không thể bị bẻ cong hay cháy khi đốt. Ông báo cho quân đội, và ngay lập tức khu vực được phong tỏa nghiêm ngặt. Không quân Mỹ ban đầu xác nhận với báo chí rằng đó là một chiếc đĩa bay, nhưng chỉ một ngày sau, họ đổi giọng, tuyên bố đó chỉ là khinh khí cầu thời tiết. Sự mâu thuẫn này đã châm ngòi cho hàng thập kỷ thuyết âm mưu. Nhiều nhân chứng khẳng định họ đã nhìn thấy xác sinh vật lạ được chở đi bằng xe tải quân sự. Một y tá tại căn cứ Roswell còn kể rằng bà tận mắt thấy những cơ thể nhỏ bé, đầu to, mắt đen, hình dáng mà sau này thế giới gọi là Grey Alien. Trong nhiều năm, chính phủ Mỹ giữ im lặng. Đến thập niên 1990, Lầu Năm Góc mới giải thích rằng mảnh vỡ thực ra thuộc về dự án Mogun, một chương trình tuyệt mật nhằm phát hiện vụ thử hạt nhân của Liên Xô bằng khí cầu gắn thiết bị nghe lén. Nhưng lời giải thích này vẫn không thuyết phục được công chúng, bởi các nhân chứng không chỉ nhìn thấy mảnh vỡ mà còn khẳng định có sinh vật lạ. Ngày nay, Roswell đã trở thành một biểu tượng toàn cầu về UFO, xuất hiện trong hàng trăm bộ phim, sách báo và thậm chí cả bảo tàng UFO tại chính thị trấn này. Nó đặt ra một câu hỏi chưa có lời giải: liệu vụ Roswell có thực sự là minh chứng cho sự tồn tại của người ngoài hành tinh, hay chỉ là một trong những bí mật quân sự lớn nhất thế kỷ 20? Như vậy, chúng ta đã cùng nhau khám phá top 5 sự kiện UFO được nhân chứng tận mắt ghi lại. Ánh sáng Phoenix, năm 1997. Vụ Rendlesham Forest, 1980. UFO Varginha, Brazil, 1996. UFO tấn công Colares, 1977. Và huyền thoại Roswell, 1947. Mỗi sự kiện đều để lại bằng chứng, nhân chứng và hàng loạt câu hỏi chưa có lời giải. UFO có thật, hay chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng, công nghệ bí mật, hay thậm chí là một chiến dịch che giấu nào đó? Bạn tin vào giả thuyết nào? UFO thực sự tồn tại
hay tất cả chỉ là trò lừa dối? Hãy để lại bình luận ngay bên dưới, vì chúng tôi muốn nghe góc nhìn của bạn. Và đừng quên đăng ký kênh Chưa Giải Mã để không bỏ lỡ những hành trình khám phá bí ẩn tiếp theo. Bởi vì ngoài kia có thể còn rất nhiều điều mà loài người chưa sẵn sàng đối mặt.